Xin chào tất cả các bạn đến với channel thiết kế và lập trình vlog của mình. Thì ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cho mọi người là cách để tải nhiều cái hiệu ứng âm thanh chất lượng về máy nha. Thì hồi đó mình cũng có lên YouTube, xong mình gõ những cái hiệu ứng âm thanh thì nó cũng ra những cái video với những cái nó có chứa những cái hiệu ứng âm thanh, nhưng mà ngay phần mô tả thì người ta không có để link để chúng mình có thể tải. Thì mình cũng giống như các bạn thôi, hồi đó mình cũng để mình tìm, xong rồi là mình cũng không có thấy là mấy cái link tải ở đâu hết. Đó thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho mọi người cách để tải những cái hiệu ứng chuyển cảnh đó nha. Thì mọi người lên Google và gõ chữ là iualo.com, sau đó các bạn để chuột vào download và kéo xuống nha. Đây, kéo xuống âm thanh và các bạn chuyển sang âm thanh tiếng động nha. Rồi sau đó các bạn click vào hiệu ứng âm thanh chuyển cảnh. Này các bạn nhớ đeo tai nghe vào nha, hoặc là giảm âm lượng lại tại vì âm thanh khá là ồn đó. Thì có 4 âm thanh chuyển cảnh để cho các bạn có thể tải về nha. Thì dưới đây nó cũng có những cái âm thanh nữa nè, nếu mà các bạn muốn hoặc là các bạn thích thì các bạn có thể tải nó về nha. Mình sẽ click vào thử tải tiếng sư tử cười đi chẳng hạn. Thì nó cũng có những cái âm thanh là tiếng cười show web đó đây. Thì những cái âm thanh này mình sẽ để ở phần mô tả để cho các bạn có thể tìm tải nha. Ok, nếu các bạn thấy video này hữu ích thì cho mình một like, một subscribe để cho kênh mình càng phát triển nhé. Mình sẽ cố gắng tìm hiểu những cái kiến thức mà mình nghĩ là nó cần thiết và đăng lên video này nhé. Nếu mà mình tìm thấy những cái kiến thức nào bổ ích, mình sẽ nhanh chóng cho các bạn tiếp cận nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video tiếp theo.